bộ sản phẩm an bảo, sạch mụn, chống thâm, bơ sẹp. Chào các bé, hôm nay Thỏ Zin Zin sẽ giúp các bé làm quen với chữ bờ, cũng như nhiều cách viết chữ bờ khác nhau. Qua clip này sẽ giúp các bé nhận ra được chữ bờ ở bất kỳ nơi đâu các bé nhìn thấy nhé. Tất cả các chữ xuất hiện sau đây mà các bé nhìn thấy đều là chữ bờ. Các bé cùng xem và nhớ nhé. Tất cả đều là chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Các bé đã nhớ chữ bờ chưa? Hãy xem lại nhiều lần và ghi nhớ nhé. Chào các bé. Để theo dõi thường xuyên, các bé hãy nhấn nút đăng ký ở góc trên cùng bên phải.